thưa quý vị khán thính giả của đài VBS, ngày hôm nay chúng tôi xin trở lại với chương trình Thời sự trong tuần với luật sư Trần Thái Văn. Chúng ta vẫn còn trong những ngày vui, những ngày mà chúng ta trong cộng đồng người Mỹ gốc Việt cũng như là tại quê nhà đang celebrate, là đang hân hoan hưởng cái mùi vị của Tết cùng với gia đình. Bởi vậy nên chúng tôi rất vui để mà dùng cái cơ hội này một lần nữa để mà chúc mừng Tân Xuân, Xuân Sâm Nhâm Thìn đến tất cả quý vị khán thính giả cũng như là các đồng hương trên Hoa Kỳ cũng như là tại Canada. Một Xuân Nhâm Thìn thật vui vẻ và mọi sự như ý với gia đình cũng như là cộng đồng của mình. Nói đến cộng đồng người Mỹ gốc Việt thì ngày hôm nay chúng tôi có hai vị khách rất là đặc biệt có mặt ngay tại studio của đài VBS ngày hôm nay để mà ôn lại những cái kỷ niệm. Thứ nhất, những cái kỷ niệm của cộng đồng người Mỹ gốc Việt của chúng ta tại Hoa Kỳ, nhất là những kỷ niệm tị nạn trong vòng 36 năm vừa qua. Chúng tôi xin phép giới thiệu trước hết là cô Lauren Reimer. Cô Reimer hiện giờ là phó giám đốc về phát triển của cái cơ quan Lutheran Immigration and Refugee Service mà quý vị có thể thấy ở đằng sau trên cái bảng này. Cô Lauren Reimer từ tiểu bang Maryland, thành phố Baltimore đã về miền Nam California để mà tham dự trong những cái sinh hoạt đại diện cho Lutheran Immigration and Refugee Service, những sinh hoạt Tết trong cộng đồng người Mỹ gốc Việt của chúng ta. Thì chúng tôi sẽ nói nhiều về tổ chức và cái dự án và mục tiêu cũng như là công việc của Lutheran Immigration and Refugee Service đã làm và đang tiếp tục làm trong cộng đồng người Mỹ gốc Việt. Và vào bên tay phải của cô Lauren là anh Daniel Vũ. Anh Daniel Vũ là một lay minister, là một nhân viên làm việc với nhà thờ, cộng tác thiện nguyện với nhà thờ. Năm nay anh Daniel mới 27 tuổi, đã học ngành chính trị học tại UC Davis, cũng như là cô Lauren thì có bằng cao học tại Florida State University về ngành ngoại giao, cũng như là bằng cử nhân về chính trị học tại North Florida University. Lauren and Daniel, I just introduced the both of you and generally spoke about your activities here in Southern California and why you are here, Lauren. For the audience, can you please say a few words of greetings to the Vietnamese American communities throughout the United States as well as in Canada? Yes, thank you so much for having me here on your show. I'm here representing Lutheran Immigration and Refugee Service in Baltimore, Maryland, and am coming to California to celebrate Tet Festival this year. I was in San Jose this last weekend for the festivals there, and I'm spending the next two weekends here in Southern California at Festival. So I'm just so thankful for the opportunity to be here and celebrate with you. Cô Lauren trước hết gửi lời chào đến toàn thể quý vị đồng hương của đài VBS, và cô cũng nói rằng là cô có mặt tại đây để mà đại diện cho Lutheran Immigration and Refugee Service, và tuần trước thì cô cũng đã có mặt tại San Jose để mà tham dự Tết Festival, là những cái ngày Tết cũng như là hội chợ Tết. Và trong 2 tuần tới cô cũng sẽ tiếp tục có mặt tại miền Nam California để mà tham dự vào những cái hội chợ Tết và sinh hoạt Tết thay mặt cho Lutheran Immigration and Refugee Service. Qua những cái công việc mà cô sẽ làm, chúng tôi sẽ trình bày những cái công việc đó, và nó có rất nhiều cái tính chất lịch sử cũng như là có nhiều cái sự ý nghĩa mà chắc chắn chúng tôi sẽ chia sẻ cùng với quý vị. Daniel, you are here today as a Vietnamese American. Please tell us, how did you first meet Lauren, and how did you first meet or find out about Lutheran Immigration and Refugee Service? Okay, so it was roughly about 6 years ago. My grandmother passed away, and when she passed away, she left a lot of documents that was thrown in the trash. And so my relatives thought, this is old stuff, no one needs to know about it, throw it away. But lo and behold, I went through their trash can and I actually found this document. And basically, it actually had the title Lutheran Immigration and Refugee Service. So it was almost about a year ago when I looked on the website and I actually clicked on the contact and I said, I have an inquiry about my family. Let me translate that for you.
Anh Daniel, chúng tôi đã hỏi một cái câu hỏi là và vào hoàn cảnh nào mà Daniel đã gặp được cô Lauren hoặc là liên lạc đến tổ chức Lutheran Immigration and Refugee Service, thì Daniel nói rằng đó là khoảng 6 năm về trước thì bà ngoại hoặc là bà nội của Daniel đã qua đời, và rất là tò mò về cái lịch sử hoặc là cái gia cảnh của gia đình, thì Daniel tìm được trong thùng rác trong lúc mà dọn nhà của bà nội hoặc là bà ngoại. Is it your maternal? Bà ngoại. Thì đã tìm được một cái tờ giấy rất là cũ, một cái form, thì thấy trên cái tờ giấy đó mà anh Daniel có cầm màu vàng đó đã mờ, rất là mờ, vì nó đã hơn 30 năm rồi. Thì thấy cái tên ở trên cái tờ giấy đó là có chữ Lutheran Immigration and Refugee Service, và Daniel đã lên internet và đã cố gắng tìm đến Lutheran Immigration Service. Đây là cái tờ giấy liên hệ đến những cái thủ tục di cư từ năm 1975, ngay vào những ngày đầu tiên khi mà cộng đồng Việt Nam cũng như là những người refugee họ đến Hoa Kỳ, và Daniel đã liên lạc được với Lutheran Immigration Refugee Service và cùng cô Lauren. I'm going to ask you a lot of questions later on in regards to your interest in your family's history, okay, your refugee history, and all of that. Okay. Because it really speaks a compelling message to what our community is all about. So we're going to get there. Okay. Be patient with us. I'm going to turn over to Lauren now. Và chúng tôi xin phép hỏi cô Lauren một cái câu hỏi nữa liên hệ đến tổ chức Lutheran Immigration and Refugee Service, mà không biết, và đây là một cái tổ chức rất là lớn, thiện nguyện rất là lớn của đạo Lutheran, mà cá nhân chúng tôi cũng đã nghe đến trong nhiều năm qua, và họ giúp rất nhiều các người tị nạn chính trị đến Hoa Kỳ, và chúng ta muốn biết thêm về những cái công việc và sinh hoạt của Lutheran Immigration and Refugee Service. Now, the organization that you work for has been in existence for how long now? We're 73 years old. We're 2 years away from our 75th anniversary. Wow. Tổ chức này đã có tại Hoa Kỳ hơn 73 năm, chỉ còn 2 năm nữa thì sẽ ăn mừng đúng 75 năm sinh hoạt tại Hoa Kỳ. And we started during the Second World War, and at that time we were mostly Lutheran congregations in the United States sponsoring family that was fleeing Europe to come to the United States. And then there was kind of a lull, and it was during the Vietnamese resettlement where our organization really came into be as an organization that was the second largest refugee organization in the country. Tổ chức này được khởi xướng từ trước khi Đệ nhị Thế chiến, và trong cái thời gian Đệ nhị Thế chiến đó thì đã giúp rất nhiều những người tị nạn chính trị cũng như là người tị nạn chiến tranh từ bên Âu Châu khi mà họ qua Hoa Kỳ, và vào những thập niên 50 và 60 thì tương đối là việc khá chậm vì không có nhiều các người tị nạn qua, nhưng mà bắt đầu từ thập niên 70 thì có ào ạt, và tổ chức đã sinh hoạt rất là mạnh để mà giúp đỡ những gia đình tị nạn chính trị từ Việt Nam qua vào những thập niên đầu từ năm 70 đến ngày hôm nay. Và I know that the organization is one of the largest organizations, refugee assistance organizations in the country. How many refugees has the service helped over the years? We have a rough estimate of around between 375 and 380,000 refugees that we've helped come to the United States and start their lives in the last 73 years. Trong vòng 73 năm vừa qua, chúng tôi có hỏi là bao nhiêu gia đình, bao nhiêu người tị nạn mà tổ chức Lutheran đã giúp, thì cô Lauren Reimer nói rằng trong vòng 73 năm vừa qua thì tổ chức này đã giúp đến 375.000 đến 380.000 người tị nạn để mà resettle, là để tái ổn định lại tại Hoa Kỳ. Và hiện giờ theo chúng tôi biết, Lutheran Immigration and Refugee Service là cái tổ chức giúp đỡ tị nạn toàn quốc lớn thứ nhì tại Hoa Kỳ. And can you have a rough breakdown as to where these refugees are from?
the service has helped? Sure. I mean, I think, I don't know all the statistics, but there's probably 80 different nations that we've resettled refugees from. Again, we started with Lutheran refugees out of Europe, some out of different Poland and former Soviet republics. Then we had a large number of Vietnamese that we resettled, Hmong, Cambodian, Laotian, quite a few populations out of Southeast Asia. Currently, we're resettling Burmese out of Thailand and Malaysia. Bhutanese out of Nepal. Mostly they've been in camps in Nepal for the last 20 or so years, along with Iraqis, many of whom work side by side with our troops as translators or drivers or security. Chúng tôi có hỏi cái câu hỏi là trong cái số gần 380.000 các người tị nạn mà tổ chức Lutheran đã resettle, là đã tái ổn định và giúp đỡ trong nhiều năm qua đó, thì những người này từ đâu đến? Thì cô Lauren Reimer nói rằng đó, vào thời đệ nhị thế chiến thì phần đông là từ Ba Lan, from Poland, from other countries in Europe, Ukraine, hoặc là Ukraine là từ bên Nga Xô, và vào từ thập niên 70 thì bắt đầu từ Việt Nam, từ các quốc gia tại Đông Nam Á, người Mông, người Campuchia. Và trong những năm gần đây đó thì từ những người tị nạn mà Lutheran Immigration and Refugee Service giúp đỡ lại từ Bhutan, từ Bhutan, nhưng mà tị nạn từ Nepal cũng như là từ Iraq, những người giúp đỡ cũng như là những người tị nạn làm thông dịch viên hoặc là giúp đỡ các chiến sĩ Hoa Kỳ tại Iraq. And you know, over so many years of service, and you've been with the organization for how long now? I've been with Lutheran Immigration and Refugee Service for 8 years, and I was with a local office that did case management services for refugees before that for 3 years. Cô Lauren đã làm việc cùng với Lutheran Immigration and Refugee Service khoảng 8 năm nay, và trước đó thì cô cũng đã làm việc với một cái tổ chức địa phương liên hệ đến vấn đề tị nạn. And what is, in very short period here, since we only have 2 more minutes or so, what is your most joyful experience if you look back through the years that you've been in the refugee assistance field, so to speak? What is your most joyful? What do you get most out of your work in terms of helping refugees? I think for me, it's the stories after people have succeeded. You know, at the festival this weekend in San Jose, I just had this banner here, and people would run up with great excitement in their eyes and say, you know, you helped my family, you brought my family here. And the Lutheran church that was in Minnesota, they helped me do everything. We lived with them, they helped us get jobs. And then to hear what they're doing now and how successful, particularly in the Vietnamese community, people are now, and to know that our work really changed lives forever by helping them in those first days when they got here to be successful as American citizens. Chúng tôi có hỏi một cái câu hỏi, sau nhiều năm như là cô Lauren Reimer đã làm việc trong cái ngành giúp đỡ các tị nạn, các người refugees, thì một trong những cái kỷ niệm hoặc là cái động cơ nào, yếu tố nào mà làm cô vui nhất và hạnh phúc nhất trong cái công việc cô làm, thì cô Lauren nói rằng đó là ngay vào cái mùa Tết vừa qua tại San Jose, cô có nhiều người tị nạn, cựu tị nạn người Việt Nam đã đến với cô vì họ nhận ra được cái banner, là cái băng rô của Lutheran and Immigration and Refugee Service, và họ cảm ơn, họ tới họ để cảm ơn cô và tổ chức của cô đã